Chào mừng tất cả các bạn và các em học sinh đang đến với kênh YouTube Dạy học Thành Nhân. Rất vui được gặp lại tất cả các bạn và các em học sinh. Cảm ơn tất cả các bạn và các em luôn quan tâm theo dõi ủng hộ kênh YouTube của mình nha. Các em học sinh lớp 11 thân mến, hôm nay chúng ta sẽ giải bài tập của bài số 2 góc lượng giác trong số 21 sách giáo khoa toán 11 kết nối tri thức nha các em. Bài tập 17 sử dụng 15 độ bằng 45 độ trừ 30 độ. Hãy tính các giá trị lượng giác của góc 15 độ. Tính giá trị lượng giác nghĩa là tính sin cos tan cotan đó các em. 1, 7. Mình có sin 15 độ sẽ bằng sin 45 độ trừ 30 độ. Sin A trừ B sẽ bằng sin A cos B trừ cos sin A cos B trừ cos A sin B. Sin 45 độ thì bằng căn 2 chia 2. Cos 30 độ bằng căn 3 chia 2. Cos 30 độ bằng căn 3 chia 2. Cos 45 độ bằng căn 2 chia 2. Sin 30 độ là 1/2 bằng căn 6 chia 4 trừ căn 2 chia 4. Bằng căn 6 trừ căn 2 chia 4. Cos 15 độ bằng cos 45 độ trừ 30 độ bằng cos A cos B. Dấu trừ thì thành dấu cộng của em. Cos 45 độ bằng căn 2 chia 2. Cos 30 độ là bằng căn 3 chia 2. Sin 45 độ là bằng căn 2 chia 2. Sin 30 độ thì 1/2 thì bằng căn 6 cộng căn 2 chia cho 4. Rồi tan 15 độ sẽ bằng sin 15 độ chia cos 15 độ bằng căn 6 trừ căn 2 trên 4 chia căn 6 cộng 2 trên 4. 4 bỏ đi. Như vậy nó sẽ bằng, bấm máy tính ra rằng là 2 trừ căn 3. Cô tan 15 độ sẽ bằng 1 trên tan 15 độ sẽ bằng 1 trên 2 trừ căn 3 sẽ bằng 2 cộng căn 3. Rồi xong, bài số 1 8 xong. Bài số 1 7 xong. Qua bài số 1 8. Tính cos của A cộng B trên 6. Biết sin A bằng 1 trên căn 3 và A lớn hơn B trên 2 nhỏ hơn B. A lớn hơn B trên 2 nè, nhỏ hơn B là nó nằm ở đây, là sin là dương, cos thì âm. Sin thì dương mà cos thì âm. Vì cos là nó âm, góc alpha là để từ B trên 2 cho đến B thì cos nó âm, cho nên cos của mình sẽ bằng trừ căn của 1 trừ sin bình phương thì bằng trừ căn của 1 sin bình phương A là bằng 1 trên căn 3 mũ 2. Như vậy mình bấm máy tính này ra thì nó sẽ bằng trừ căn 6 chia 3.
Như vậy ta thấy là cos của A cộng B trên 6, cos A cộng B sẽ bằng cos A cos B trừ sin A sin B. Cos A thì bằng trừ căn 3 chia 6. Cos B chia 6. Cos B chia 6 là cos 30 độ là bằng căn 3 chia 2. Sin A thì bằng 1 trên căn 3. Sin của B chia 6 thì là 1/2. Vậy mà mình bấm máy tính ra sẽ ra là trừ cộng 3 căn 2 chia cho 6 là xong rồi. Tiếp tới câu 18b. Tan của A trừ B trên 4. Biết cos A bằng trừ 1/3 và A lớn hơn B. Lớn hơn B này. B là đây. Và nhỏ hơn 3 B chia 2. Là góc A nằm đây. Trục cos, trục sin. Sin cos đều âm thì tan là dương. Tan là dương. Cos âm nè, sin âm nè. Như vậy sin của mình sẽ bằng trừ căn của 1 trừ cos bình phương A. Trừ cho trừ 1/3 mũ 2. Sẽ bằng trừ 2 căn 2 chia 3. Căn của 1 trừ rồi trừ 2 căn 2 chia 3. Thì mình sẽ có tan. Tan A sẽ bằng sin chia cos bằng trừ 2 căn 2 trên 3 trên cho trừ 1/3. Như vậy nó sẽ bằng 2 căn 2. Tan của A trừ B trên 4. Tan A trừ B sẽ bằng tan A tăng B. Tan A trừ tan B. Đây 1 cộng tan A tan B. Tan A là bằng 2 căn 2. Tan B chia 4 là bằng 1. Như vậy là 2 căn 2 trừ 1 trên 2 căn 2 cộng 1. Bấm máy tính ra. 2 căn 2 trừ 1 thì bằng 9 trừ 4 căn 2 trên 7. Như vậy đó là câu 18. Ta sang câu 19. Tính sin 2A cos 2A tan 2A. Biết sin A bằng 1/3. Thì đây các em, thôi rồi. A thì lớn B trên 2 thì nhỏ hơn B là chỗ này. Là sin dương nhưng mà cos thì âm. 19 này. Cos âm cho nên cos sẽ bằng trừ căn 1 trừ sin bình phương. Sẽ bằng trừ căn của 1 sẽ bằng trừ 2 căn 2 chia 3.
Rồi sin 2a là bằng 2 sin a cos a. 2 sin a là 1/3. Cos là trừ 2 căn 2 chia 3 bằng trừ 4 căn 2 chia 9. Cos 2a sẽ bằng 1 trừ 2 lần sin bình phương a. 1 trừ 2 lần 1/3 này. Mà chỗ này là 2/9. 2/9 2/9 thì như vậy chỗ này sẽ bằng 7/9 nha. 7/9. Rồi tan 2a bằng sin 2a chia cos 2a. Sin 2a là bằng trừ 4 căn 2 chia 9. Trên cos 2a là 7/9 bằng trừ 4 căn 2 chia 7. Trừ 4 căn 2 chia 7 là tan 2a. Câu 19b. 19b là ta có a thì lớn hơn b chia 2 mà nhỏ hơn 3 b chia 4 là nhỏ chỗ này. Nếu mình gấp đôi thì sẽ qua đây nha em. Gấp đôi là nó sẽ 2a nó đi từ đây qua đến đây. A nó đi từ đây cho đến đây. Thì 2a là b chia 2 qua đây, cái này nó sẽ chọc qua đây. Thì 2a thì sin cos đều âm. Nhớ chỗ đó. Một bên nè. Sin a cộng cos a là bằng 1/2. Thì mình bình phương lên 1/4. Đây là sin bình phương cộng 2 lần sin a cos a. Sin bình phương cộng cos bình phương là bằng 1. 2 sin a cos a là cộng sin 2a. Trừ 3/4. Đó, như vậy là âm đấy em. Trừ 3/4. Bây giờ ta có cos 2a. Bởi vì sin cos 2a đều âm này nên mình cos 2a bằng trừ căn của 1 được sin phương a bằng trừ căn của 1 căn của 1 trừ đi cho 9 phần là bằng căn 7 chia 4 bằng trừ căn 7 chia 4. Rồi tan là bằng sin 2a là bằng trừ căn 7 chia 4. Sin 2a là trừ 3/4 bằng 3 căn 7
chia cho 7. Rồi ta sang bài số 10. Bài số 10 nha các em. 10. A bằng sin pi trên 15 cộng cos trên pi trên 10 cộng sin pi trên 10 cos pi trên 15 trên cos 2 pi trên 15 cos pi trên 5 trừ sin 2 pi trên 15 sin pi trên 5. Như vậy ta thấy đây là sin A cos B cộng sin B cos A. Như vậy A sẽ bằng sin A cộng B. Dưới này là cos A cos B trừ sin A sin B sẽ bằng cos A cộng B. Pi trên 15 cộng pi trên 10 là bằng 2 cộng 3 là 5 pi trên 30 là bằng pi chia 6. Này nhân 3 là 5 pi trên 15 là còn lại là cos pi chia 3. Sin của pi chia 6 là 1/2. Cos của pi chia 3 là cũng 1/2. Như vậy cuối cùng bằng 1. Câu B. Đây ta thấy là gì đây? Ta thấy đây chính là sin của 1/2 nè, của sin 2 pi trên 3, tức là sin pi chia 6, rồi tới cos pi chia 6, pi 16, rồi cos pi chia 8. Chỗ này là sin của pi chia 8 là trên 2 nữa là 1/4. Chỗ này thì là bằng sin của pi chia 4 chia 2, mình chia qua đây thành là 1/8. Và sin của pi chia 4 thì bằng căn 2 chia 2, bằng căn 2 chia 16. Rồi ta qua bài 11. Chứng minh đẳng thức sau. Ta có sin A cộng B nhân sin A trừ B. Sin A cộng B là bằng sin A cos B cộng cos A sin B. Đây là sin A cos B trừ cos A sin B. A cộng B nhân A trừ B là bằng A bình sin A cos B trừ cho B bình là trừ cho sẽ bằng sin bình phương A cos bình phương B. Ta biến cái cos này về cái sin này thì ta sẽ biến cái cos này về sin 1 trừ, đây là 1 trừ sin nhân vào thì bằng sin bình phương A trừ sin bình phương A sin bình phương B trừ sin bình phương B. Hay trừ thành cộng. Ta đây trừ với cộng nên mất. Vậy bằng trừ bằng sin bình trừ với bình. Đây, sin bình A trừ sin bình B. Chỗ này muốn trở về cos thì ta biến đổi cái này nè thành ra cos 1 trừ cos bình phương B. Cos bình phương A cos bình B. Cái này là 1 trừ cos
nhân vào sẽ ra cos bình B trừ cos bình phương A trừ với cộng là hết thì phải bằng cos bình B trừ cos bình A. Như vậy điều phải chứng minh. Ta qua bài 1.12. Cho tam giác ABC có B là bằng 75 độ, C bằng 45 độ và A bằng BC bằng 12 cm. Sử dụng công thức S bằng AB sin C và định lý sin. Hãy chứng minh diện tích của tam giác ABC cho bởi công thức S bằng A bình sin B sin C trên 2 sin A. Bài này khá khó em. 1.12. Định lý sin là ta có là A trên sin A bằng B trên sin B. Như vậy ta phải chứng minh ta suy ra. Bởi vì bên này nó không còn B nè. Như vậy B sẽ bằng nhân chéo bằng A sin B chia cho sin A. Đó. S sẽ bằng 1/2 AB sin C. Như vậy bằng 1/2 A B là bằng này. Rồi nhân cho sin C. Như vậy mình nhân lên để là xong em. A nhân A là A bình sin B. Dưới đây là 2 sin A. Điều phải chứng minh. Rồi xong. Sử dụng kết quả ở câu A và công thức biến đổi tích thành tổng. Hãy tính diện tích S của tam giác ABC. Như vậy ta có S sẽ bằng gì đây? Bằng A bình. B là bằng 75 độ. Sin 75. Sin C là 45. Trên 2 lần. Như vậy mình thấy câu A là bằng góc A là bằng bao nhiêu? 180 độ trừ đi 75 độ trừ đi 45 độ là bằng 60 độ. 60 độ. Rồi. Sin 75 cos 45. Sin cos trừ cos bằng trừ 2 sin. Vậy chỗ đây nó sẽ bằng nè. A bình nè nhân 1/2 nè. Cos của 75 trừ đi 45. 75 trừ đi 45 là 30 độ. Trừ cho cos. Này cộng cái này là 120 độ. Chia cho 2 lần sin 60 độ. A bình là bằng BC bình là bằng 12 bình nè, là bằng 144. Cos 30 độ là bằng căn 3 chia 2. Cos 120 độ là bằng trừ 1/2. Sin 60 độ
Sin 60 độ là 1/2. Như vậy cái này là hết. Bằng đây là 72 nha. Cho nên là căn 3 cộng 1 chia 2. Như vậy nó sẽ bằng 36 căn 3 cộng 1. Đó, nha các em. Ta sang bài số 1.13. Trong vật lý, phương trình tổng quát có dao động điều hòa. Cho với công thức xt sẽ bằng a lần cos omega t cộng phi. Trong đó t là thời điểm tính bằng giây, xt là ly độ của vật tại thời điểm t, a là biên độ của dao động, a lớn hơn 0, và phi thuộc trừ pi cho đến pi là pha ban đầu của dao động. Xét hai dao động điều hòa có phương trình x1t sẽ bằng 2 cos pi trên 3t cộng pi trên 6 cm. x2t sẽ bằng 2 cos pi trên 3t trừ pi trên 3 cm. Tìm dao động tổng hợp xt bằng x1t cộng x2t và sử dụng công thức biến đổi tổng thành tích để tìm biên độ và pha ban đầu của dao động tổng hợp này. Thì bài này mình sẽ làm các em. Bài 13. Nè. xt bằng x1t cộng x2t. x1t là 2 lần cos pi trên 3t cộng pi trên 6 cộng cho 2 cos pi trên 3t trừ pi trên 3. Như vậy mình có cos cộng cos là bằng 2 cos cos em. Cos cộng cos là bằng 2 cos cos. Bằng 2 đây này. Cos pi trên 3t cộng pi chia 6 cos như vậy cos cộng cos là bằng 2 cos cos. 2 nhân 2 cos 4/3 pi chia 3 cộng pi chia 6 cộng pi chia 3t trên 2 rồi nhân với cos pi trên 3t trừ cái này. Trừ cái này thành cộng. Như vậy nó sẽ bằng 4 pi trên 6 và trừ pi trên 3. Pi trên 6 trừ pi trên 3 là trừ pi chia 6, trừ pi chia 6 chia 2 là trừ pi chia 12. Bốn pi trên 3t, 4 pi trên 3t cộng lại chia 2 vẫn là pi trên 3t. Rồi chỗ đây là trừ pi trên 6 là trừ pi chia 12. Cos này trừ này hết. Pi trên 6 cộng pi trên 3 là 3 pi trên 6 và pi trên 2 chia 2 là pi trên 4. Đó. Như vậy nó sẽ bằng tiếp pi trên 4 là bằng căn 2 chia 2 nhân cho cos của pi trên 3t là bằng 2 căn 2. Như vậy biên độ là
pha ban đầu. Trừ pi trên 12. Như vậy phần bài tập trong sách giáo khoa toán lớp 11 kết nối tri thức bài số 2 góc lượng giác đây là hết rồi các em. Rồi hôm sau mình sẽ học qua bài số 3. Thầy xin chào tạm biệt tất cả các bạn và các em học sinh.